đất trời sở dĩ trường tồn, quốc gia sở dĩ hưng thịnh, nhân luân sở dĩ bất tuyệt, đều nhờ có những bậc anh hùng dám xả thân vì đại nghĩa. Kẻ phàm phu chỉ lo giữ lấy thân mình, bậc anh hùng lại coi thiên hạ trong hôn sinh mệnh ấy trình là chỗ cao quý mà người thường khó bì. Phàm con người sinh ra, ai chẳng quý sinh, ai chẳng sợ tử. Song nếu chỉ vì thăm sông mà quên nghĩa, vì kawan mà bỏ cháu, thì tuy sống trăm năm cũng chỉ là cái bóng vô danh. Trái lại, người dẫu thân nát xương tan, nhưng lưu được chính khí giữa càn khôn, để tiếng thơm truyền hậu thế, ấy mới là sinh mệnh bất phu. Bậc anh hung hãn su không vì đáng lối, chàng vì quyền quỷ. Gặp lúc quốc gia nguy biến thì dốc lòng cứu nước, thầy lê đân lầm than thì quên mình tế thế. Một tấc lòng son, sáng tự nhật nguyệt. Một mối trung nghĩa, vững như Thái Sơn, dẫu gươm đao kề cổ, chí chẳng hề lay.